ngày vui duyên mới. Bông ta sẽ chỉ hồng, đôi lứa thắt chặt tình duyên. Vui quá là vui, vui quá là vui, làng ta hôm nay nhà ai đám cưới. Chú rể cười tươi, cô dâu má đỏ trông thật xinh. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm, trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm trời xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ.
chú rể lên trần, che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguy nương, mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó trong cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sợ, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh, đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống các bông mười giờ, bên chú rể lên trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm uyên ương, mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ gian khó vẫn không sợ, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống kết bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm quy ngương, mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sơn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Gian khó vẫn không sơn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi nồng nàn đậm sâu. Môi hồng miệng cười tươi tắn,
chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi dừng bên tôi, mắt sang em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bên mơ. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời anh. Chúng mình đã tính sao chưa?
Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dề quý. Chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, cô thấy có con lợn quay. Rồi đầy mâm, câu đầy buồn. Đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Kính thưa, đội bạn hai bên và họ nhà gái đã đến giờ làm lễ. Để tiến hành buổi lễ hôm nay thì gồm phần thứ nhất là làm lễ ông bà quá cố cũng như kính Phật. Vậy bây giờ bắt đầu tiến hành, hai con quy vô. Bà năm
bà Năm đón lễ của cô dâu chú rể. Chú rể, cô dâu hướng về bà Năm nhất lễ, nhị lễ. Rồi bà dì mời đón lễ của cô dâu chú rể. Chú rể hướng về bà dì mời nhất lễ, nhị lễ. Con hướng về cô Năm nhất lễ, nhị lễ. Dì Hai chuẩn bị đón lễ cô dâu chú rể, uống rượu rồi. Chuẩn bị đón lễ cô dâu chú rể. Chú rể, cô dâu hướng về dì Hai nhất lễ, nhị lễ. Chú lễ rể cô dâu đáp lễ, nhất lễ. Vậy lẽ mà dựng ba chồng hồi nãy giờ không chịu ra vô. Dựng ba lớn giờ không ngồi ghế nói gì miếng làm người chăm thôi. Dựng ba ngồi đi dựng ba. Rồi dựng ba chuẩn bị đón lễ cô vô chú rể. Rồi dữ vậy. Một bì mà hai đôi nữa. Chú rể cô dâu hướng về dựng ba nhất lễ. Rồi không, vậy lễ. Rồi đây dì bảy. Rồi dì bảy chuẩn bị đón lễ cô vô chú rể. Chú rể cô dâu hướng về dì bảy nhất lễ, nhị lễ. Dì Út tiếp tục lì xì cho cô dâu chú rể, chúc mừng trăm năm hạnh phúc. Rồi cô dâu chú rể hướng về dì Út nhất lễ, nhị lễ. Chúc hai em là tình đầy tim, tiền đầy túi, cùng nhau đi cuối con đường hạnh phúc với nhau ha. À, chúc em chào luôn. Phan phan đợi đợi chồng ông xã đứng sát vô, đứng sát vô cho. Ông vô đứng vô đứng vô. À. Cái này vô đây. Vô đây uống đi. Đi chào. Đi đang vô để cho nó thuận cho. Trời đứng đứng phan phan cho ông đứng sát vô, đứng sát vô chút xíu. Chụp tấm hình đi, chụp tấm hình cầm cầm hoài. Rồi hai cho nó có hình luôn. Có cũng xong mà hiện tại cũng xong. Do vậy bây giờ tới phần ra mắt quan khách. Thôi bây giờ. Chị đang ra ngoài luôn hả? Sau khi tiến hành lễ của nhà trai đã xong thì bây giờ còn phần bên ngoại, tức là phần bên cô dâu liên tục được chấp lễ của con dâu chú rể. Người ta nói một bổn thủy nguyên, tức là cây có cội, nước có nguồn. Hôm nay ly rượu này là ly rượu đền ơn đáp nghĩa trước bậc sanh thành dưỡng dục. Như vậy cô dâu hướng về cha mẹ nhất lễ, nhị lễ. Rồi lễ thành. Một tràng pháo tay nồng nhiệt lên đây. Kính thưa quý vị, cô dâu đã đến ra mắt quan khách. Xin thưa quý vị, là quý vị không ngại đường xá xa xôi đã đến đây chia vui cùng gia đình và ngày vui trọng đại của hai cháu. Hai cháu không biết lấy gì để đáp lễ, do vậy hai cháu chỉ biết đáp lại hai lễ để gọi là tạ, cảm tạ cái thân tình của quý vị. Nhất lễ, nhị lễ.
vô. Chúc mừng đôi trăm năm tân hôn, trăm năm hạnh phúc. Chúc hai con trăm năm hạnh phúc, trăm năm hạnh phúc, vui vẻ và công minh như bà đủ quán. Công minh với người dân của các nước, mà mỗi người vui vẻ, giúp có lợi cho gia đình, có lợi cho xã hội. Rồi về, đi nghe cho đẹp mắt ơi. Yo!
không giờ anh là anh gặp ông cái nữa đi, hai anh em mình em ghé nhà em chở anh đi, ông vô đi vòng đó sơn bọc là luôn lụm. Trong gái ta yêu nhau yêu mãi.